Ôi Tina ơi, con muốn dậy à? Hả? Ôi Tina lại cầm thuốc vào đây nữa này. Tina ơi, Tina cầm thuốc vào đây hả? Để xem nào. Điện thoại mẹ không cầm đi rồi. Biết giờ mấy giờ rồi? À chắc đến giờ Tina uống thuốc ở đây nè. Ồ, Tina của mẹ giỏi quá. Tina đem thuốc ra đây để bảo mẹ cho Tina uống thuốc đúng không? Đến giờ Tina uống thuốc rồi đúng không? Giỏi quá nha. Nhiều lắm thôi, đến giờ Tina uống thuốc rồi. Rồi mẹ để tạm đây. Mẹ biết Tina vào rồi cho Tina uống thuốc nha. Yêu quá. Tina của mẹ càng ngày càng thông minh đấy nha. Tina yêu ơi. Xem tay Tina có sạch không? Xem này. À, tay Tina sạch. Đây không phải rửa nhá. Đấy. Mẹ cho uống thuốc nha. Chờ mẹ nha.
À, Tina lại giúp mẹ mở túi thuốc hả? Tina không ngậm tay nè, bỏ tay ra. Đúng rồi. Này, Tina uống này, uống đi, uống đi con. Giỏi nè, nữa nè. Đúng rồi, giỏi quá. Uống nữa nè, uống nữa nè. Ê, ngon chưa? Ê, đúng rồi. Uống nữa nè. Rồi, uống đi, uống đi. Rồi. Ý, thì nào uống tốt chưa? Nè, uống thêm chút nữa nè. Uống một nửa bình, gần nửa bình đến chiều nha. Đúng rồi, thêm tí nữa thôi, tí nữa là được nha. Uống đi con. Rồi, đây này, sắp được nửa bình này này nha. Nào, đưa mẹ nè, tí nữa thôi, tí là được. Rồi, rồi, được rồi đấy, được rồi đấy, được rồi đấy. Đây, được rồi. Cũng vậy được rồi nha. Thì đây, chiều mẹ cho Tina uống nữa nhá. Rồi, đấy. Sẽ uống nữa, chiều uống nữa nha. Rồi, bây giờ mẹ vào trái Tina ăn nhá. Nào, không mút tay nữa, không mút tay nữa, nhanh đi. Ngoan, không mút tay. Hey, ngon chưa? Thơm lắm. Để cô con này. Đấy, con cầm ăn đi. Con ăn ngon nhé. Cái này ăn ngon quá.
táo à, táo dài này nó hụt này, thấy chưa con? Đấy.